Giờ nè mẹ hỏi nè. Này, con sợ ai? Con sợ mẹ hôm qua chị bắt chiều con nói con ăn mỡ ba cho ba chiều con. Con sợ. Bây giờ nè con sợ ai? Mẹ. Tại sao con sợ mẹ? Mẹ ra ông chồng. Rồi sao nữa? Mẹ đánh đất túi con. Mẹ đánh đất túi con hả? Rồi, ai hiền ai dữ? Hả? Ai hiền ai dữ? Ba hiền mẹ dữ. Ba hiền mẹ dữ hả? Vậy là con sợ mẹ lắm đúng không? Ừ. Vậy là nghe lời ai? Mẹ không nghe lời ba. Hả? Không nghe lời ba, nghe lời mẹ coi. Thấy chưa? Con nghe lời mẹ thôi kìa. Tại sao con chỉ nghe lời mẹ? Mẹ dữ quá. Mẹ dữ. Thấy chưa? Nó nói rồi, nó biết rồi thì con nói là sao nữa? Rồi ba sao nữa? Ba sao? Ba không có giữ, ba chiều con. Ba chiều con, ghét con hư ha. Đúng không? Giật đầu kìa, thấy chưa? Hả? Mẹ đánh đòn đúng không? Đánh đòn như đít chuối, đúng rồi. Đánh đòn như đít thúi, đúng rồi. Rồi sợ mẹ vậy, có thương mẹ không? Chưa. Thương cả nào? Chưa, mẹ cao gì, chết luôn. Chết luôn nha. Đánh đít thúi của con. Cao không nổi được đó. Cao không nổi đó. Cao không nổi luôn á. Đánh đít thúi cho nó đi. Hả? Đánh đít thúi cho nó luôn. Ok, đánh đi. Đánh đi. Đánh đi. Cái trực phải lọ xuống dưới nha. Phải lọ xuống bấm từ mẹ từ mẹ nha. Từ mẹ từ mẹ cái phơ này nha. Cái cú quả hả? Cái nút cứu quả đó. Quả hả? Không phải nút cứu quả mà đụng chúng cái nút gọi người ta. Thôi nói nhiều quá chuẩn bị đi ngủ nè. Có chân này mẹ cực yêu con. Có chân mẹ quá. Con mẹ đi làm luôn. Mẹ hết tiền rồi mẹ đi làm. Hết tiền rồi đó. Rồi sao? Chưa à. Sao con biết mẹ vậy chưa hết tiền? Mẹ có tiền nữa. Như giỏ mẹ đại chuyện. Đại chuyện cao may chết đó. Đó mẹ đại chuyện quá. Xạo không mày? Không có xạo đó. Mẹ ơi, mẹ khá chung nha. Chung mẹ rất nhiều quá. Chung mẹ quá. Thì cơ lại. Trời ơi. Vậy con chung mẹ quá. Không có mẹ đi đâu hết. Con cho mẹ đi làm quá. Con cho mẹ đi chơi quá. Chung mẹ quá. Yeah, chung mẹ quá. Chung mẹ quá. Chung mẹ rất nhiều đó. Tình mình cũng bị đòn à? Hả? Nịnh phát cũng bị đòn à, đúng không? Ừ, bị đòn chung không? Ồ. Đúng mà. Cô lại. Trời ơi. Mẹ quá. Mẹ tự nhiên yêu con thương mẹ rồi. Thương mẹ quá. Dạ thôi, thương xong đi ngủ đi. Đây ra. Thương mẹ. Mẹ không thương mẹ buồn quá. Không thương ba hả? Thương không qua thương ba đi.